em ngủ ít quá. Có chuyện gì với em? Dạ, hôm qua kiểu em trằn trọc nghĩ về gia đình ấy, không không ngủ được, cứ nghĩ đến chuyện lung tung thì là cứ chợp mắt đầu lúc là thao thức không thể ngủ nào ngủ được ấy. Anh bảo em rồi, em đừng suy nghĩ lung tung nhiều quá. Sức khỏe của em mất ngủ như vậy sẽ ảnh hưởng đến giấc ngủ đấy. Giấc ngủ em thì hôm qua nó đang nắng, lúc sau nó mưa thì cảm giác nó hơi nhói một chút ấy. Nhưng mà bây giờ thì không cảm thấy đau nữa rồi, tay chân thì cầm nắm được một số vật cơ bản rồi, chắc là để chờ xem bác sĩ người ta xem như thế nào rồi để em xin về nhà thôi. Em thấy sốt ruột quá, bao nhiêu lâu rồi chưa được về nhà, không biết là tình hình mẹ và em gái em ở nhà như thế nào nữa, vắng em ở nhà không biết lấy tiền đâu để sinh hoạt, với lại cái tiền mổ chữa trị cho em không biết mẹ em lo như thế nào nữa. Em không phải lo lắng nhiều vậy đâu. Giờ mình ngủ được rồi, sau này mình có sức khỏe mình lại làm lại được tất cả thôi. Bệnh tật mà mình không thể tránh được. Thì em cũng nghĩ vậy đấy, nhưng mà bây giờ nó nhiều chuyện quá, mình không thể không suy nghĩ được anh ạ, nên là nhiều lúc cũng nghĩ sao cho nó thoải mái, nhưng mà đến lúc như chuyện trong đầu nó cứ xảy ra nên là phải nghĩ đấy anh ạ. Anh cũng có thời gian để dành cho em, suy nghĩ nhiều, được gia đình động viên đến giờ anh cũng bớt lo âu hơn nhiều. Giờ anh chỉ còn chút về dạ dày, ăn uống vào là nó không hấp thu được. Nhưng anh lúc nào cũng vui vẻ để tạo tích cực cho mọi người, rồi cho bản thân mình, cho gia đình mình. Cứ cố gắng lên em. Mà hôm nay là anh được ra viện à? Hôm nay là anh được xuất viện rồi đấy em. Vậy tí nữa là anh chưa đi về hay là về nhà anh đến đón vậy? Chút nữa vợ anh lên đón anh. Tình hình của em thế nào rồi? Anh thấy em cũng đi lại cũng đỡ hơn nhiều, chắc cũng sắp được ra viện rồi chứ? Dạ, chắc là tí nữa bác sĩ hôm qua em thấy bảo là nay bác sĩ người ta sẽ sang kiểm tra đấy. Em mà cảm giác không sao nữa thì em xin về nhà để tự điều trị ở nhà thôi, chứ trên đây nằm viện vậy tốn kém lắm. Với lại em kiểu ngồi yên trên đây một mình ấy, cảm giác nó khó chịu lắm. Thế nên là em xin về nhà để đỡ hơn đấy ạ. Em cứ để bác sĩ người ta thăm khám, người ta điều trị dứt điểm đi, chứ đừng để như anh. Ngày trước anh cũng nôn nóng như em, cũng muốn về sớm, rồi cuối cùng giờ bệnh tật nó cứ theo bám mình suốt. Vâng, em cũng phải để cho bác sĩ người ta kiểm tra rồi thế nào đấy em mới xin về. Mà nay anh về rồi, không biết
ngoài có ai để cùng em đi giao nữa không, chứ cứ nằm ở trong giường vậy em thấy nó vừa uể oải cả tinh thần lẫn thể chất anh ạ. Cứ có thời gian mà đi ra ngoài công viên mình ngắm trời ngắm đất như thế này, cảm giác mình nó dễ chịu hơn anh ạ. Đúng rồi em, mình có thời gian mình đi lại mình đặt đỡ khô cơ này. Đây, không sao đâu em, không có anh ấy nhưng em vẫn cứ phải cố gắng lên. Một mình cũng có thể tự tập được những bài tập đơn giản, tuy hơi buồn một chút nhưng mình đi vậy cho nó khuây khỏa hơn. Dạ. Em cũng muốn là mình nhanh hồi phục đấy, để mình khỏe mạnh lại để còn làm việc kiếm tiền anh ạ. À, vậy hôm nay là có anh lên đón anh à? Ừ em, Vậy nhà anh đã có mấy đứa con rồi sao? anh cũng mới lấy vợ thôi, cũng chưa có đứa con nào hết. Dạ. Với hoàn cảnh gia đình anh cũng hay đi viện nhiều, cũng chưa sẵn sàng để sinh con. Dạ. Thế còn em đã lập gia đình gì chưa? Em thì chưa anh ạ. Hoàn cảnh của em cũng vậy nhé, cũng bấp bênh lắm anh ạ, nên là em cũng chưa sẵn sàng để lên căn mối quan hệ nào để lập gia đình anh ạ. Rồi em cứ kiếm vợ lấy vợ để cho nó vui nhà vui cửa, em một mình buồn lắm. Em thì gia đình em hoàn cảnh lắm, mẹ em thì ốm yếu ấy, còn em còn hai đứa em nữa, chúng nó đang còn tuổi ăn tuổi học anh nhá, là em vẫn phải lo cho gia đình trước rồi mới nghĩ đến bản thân, chứ bây giờ mà em đang còn rất nhiều gánh nặng, giờ có gia đình còn nữa không biết lo kiểu gì anh ạ. Cũng mong sau này cuộc sống của em nó mà bớt vất vả đi thì em mới nghĩ đến chuyện lập gia đình anh ạ. Cứ cố gắng lên em ạ. Người mà có chí như em, tốt bụng như em thì sẽ không thất bại được đâu. Để anh dìu em đi phải vào cho nó khỏe. Anh biết đấy. Em nhẹ mà. Mấy ngày đầu em không cảm thấy được gì luôn, nhưng mà đến mấy hôm nay là cảm giác cũng cầm nắm được một vài thứ rồi, tay chân nó cũng đang dần kiểm soát được rồi. Và mong là mấy ngày nữa có thể hoạt động lại bình thường như ngày trước anh ạ. Em cũng mong rằng lắm.
Xong nhé. Làm thế. Đi ra như vậy thấy người nó thoải mái hơn nhiều không em? Em thấy người nó đỡ mỏi ra rồi, chứ lúc nằm ở chỗ ở đây nó cứ cả người cũng may mà có anh đi cả cùng nhau. Thôi, có gì đâu em. Anh em mình khỏe bệnh với nhau. Đi dạo với nhau vậy nó cũng khỏe. Mà cũng đỡ buồn hơn nhiều em. Cũng may mà hôm nay cái thời tiết nó mát mẻ, chứ mấy hôm vừa rồi nó nóng bức quá. Ở nhà em, con em gái em thì nó bảo là thời tiết 50 thế này mà mấy em phải đi làm thuê người ta đây như thế nào quá. Thôi em ạ, còn lại em ạ. Để đi uống rượu vậy. May thời tiết hôm nay thì nó cũng mát mẻ hơn. Ở nhà mẹ với em của em cũng làm công việc cũng đơn giản nhiều, không vất vả như hôm trước. Em cũng không vậy. Em đã đọc được chưa? Cũng may đợt này có đoàn từ thiện, anh em mình cũng đỡ được một phần chi phí nhiều. Để anh ra anh xếp hàng để lấy cơm được cho em nhé. Thì anh lấy giúp em một suất cơm với nhá. Thôi em nghỉ đi để anh ra xếp hàng. Cần anh phụ gì không? Thôi anh xin cho em một chai nước uống với ạ. Rồi em cứ yên tâm, em nghỉ ngơi đi để anh ra anh xếp hàng lấy cơm nhé. Không biết anh Adam ở trên bệnh viện đã được về chưa? Hôm trước anh bảo anh được về mà. Không biết mẹ đi làm về chưa? Không biết bây giờ mẹ ở nhà đã đi làm về chưa? Mấy ngày nay mẹ suy nghĩ về anh Adam nhiều.
mẹ cũng đã vất vả rồi, mà mình chả giúp gì được cho mẹ. Thôi mình phải mang cỏ về cho cả. Tình hình bệnh nhân đây có ổn không? Dạ. Chẳng sĩ ạ. Rồi, tốt rồi. Tốt rồi nhá. Vài bữa nữa là về nhà thôi. Chỉ xong về nhà. Bây giờ cậu sang phòng tôi giao đổi tí. Dạ vâng ạ. Dạ. Cảm ơn. Chào cậu. Trước khi làm thủ tục ra viện thì tôi cũng trao đổi với cậu một số vấn đề. Thì, về chẩn đoán thì cậu bị u tủy sống cổ, xương sống. Thì cũng được phẫu thuật và điều trị tại bệnh viện Tuyến Trên. Thì bây giờ cũng đang còn khỏe. Nhiều tiến triển tích cực rồi cũng đợi khi tôi điều trị xong rồi các anh có thể nhé. Thì u tủy sống của cậu là một bệnh trong đó xuất hiện trong tủy sống hoặc ở các mô bao quanh tủy sống, nên là nó sẽ chèn ép mạch máu của cậu và nó sẽ làm cho cái bộ não của cậu máu không lưu thông và cậu sẽ đau đầu, chóng mặt. Và đã điều trị và cũng mổ rồi thì tiến triển bây giờ của cậu sẽ máu bây giờ lưu thông rất tốt. Chắc chắn bây giờ cái biểu hiện là tê bì chân tay và về cái dấu hiệu của sinh thì đốt cho cổ số 1 đây, đốt cho cổ số 2 đây nhé. Bây giờ nhìn xung quanh nó đã là thông các mạch máu rồi. Nhưng ngày trước là nó sẽ, khi cậu chưa ấy là nó sẽ mờ, nhìn nó mờ, mạch máu của cậu nó mờ đây. Đấy, mờ. Bây giờ chụp thấy mạch máu của cậu đây. Đây là cái gáy, cổ gáy, sâu gáy.
khối u nó sẽ nằm đây, nó sẽ chèn ép đây này, khối u này, nó chèn ép mạch máu và mạch máu này. Đây là khối u này, mạch máu nằm đây, nó sẽ chèn ép mạch máu đây, máu vẫn không lưu thông được. Thì cậu sẽ cảm giác đau vai, đau đầu, đau, nói chung là cái dây hệ thần kinh của cậu nó sẽ tỉnh. Đây cậu này, đây là khối u là đau sống cổ từ đốt sống 1 đến đốt sống 6. Đấy. Thì khối u nó sẽ, cái khối u sẽ nằm ở đây, và cái mạch máu nó nằm sát cái chỗ sống, máu không đi được não thì não nó sẽ, mình sẽ đau đầu, khó ngủ, để choáng nha. Nói chung là từ cái chỗ đốt sống cổ của 6 đây rất nhiều dây thần kinh, rất nhiều mao mạch. Khi mà chèn ép thì cái tủy sống của dây máu, cái thần kinh của mày máu nó sẽ không trải được đây, mà mình sẽ đau đầu, chóng thì choáng, bắt ngủ nhiều. Đấy, khối u của cậu là bây giờ là không còn phát triển nữa, nói chung là không còn các hại gây hại đến đốt sống cổ và dây thần kinh. Theo ở trên định vị tuyến trên thì cậu đã mổ và cũng sức khỏe điều trị ở trên đây cũng có sức khỏe tiến triển tốt rồi. Giờ tuyến trên cho cậu về tuyến dưới điều trị, và điều trị từ hôm giờ tại tuyến dưới thì cậu bây giờ cũng đã ổn. Thì tới đây thì chúng tôi sẽ kiểm tra vết thương rồi cắt chỉ cho cậu, và cậu có thể về nhà. Cũng cảm ơn bác sĩ ạ. Bây giờ thì tôi cảm thấy là cái mồ hút không còn đau nữa, mà tay chân giờ cũng cảm giác là nó cử động linh hoạt hơn trước rất là nhiều rồi ạ. Như vậy kết quả đánh giá gần đây của các dấu hiệu sinh tồn của cậu là phát triển tốt, không còn bị hại về các khối u là các gây hại của bệnh này. Dạ, vậy tình hình của tôi giờ sao hồi phục hoàn toàn chưa bác sĩ? Thì hiện nay cậu đã đủ điều kiện xuất viện, sức khỏe đã ổn định luôn, thì chờ chúng tôi kiểm tra vết thương rồi cắt chỉ cho cậu có thể về thôi nhé. Kết quả hiện tại là của cậu là rất khách quan. Tuy nhiên với bệnh lý tủy sống, cậu vẫn có thể khám định kỳ theo dõi lâu dài nhé. Bây giờ tôi đã có thể xuất viện cho bác sĩ. Cậu cũng có thể ra viện được, nhưng mà cậu khi về nhà cậu cũng phải nghỉ ngơi, không làm nặng nhé. Hạn chế các động tác như xoáy cổ, vặn cổ, hoặc là xoay cổ đột ngột, nằm nghiêng trái, đấy là không tốt. Thì đây thì mình mới ăn xong về cái vết thương chưa được khỏi hẳn. Dạ, vậy còn liệu trình sử dụng thuốc của tôi sẽ như thế nào bác sĩ? Có chứ. Khi ra viện
về nhà thì anh vẫn phải uống thuốc nhé, vẫn phải uống thuốc, không được tự ý đổi liều nếu chưa có chỉ định của bác sĩ chúng tôi. Trong khi về nhà đấy, anh về nhà phải uống thuốc điều trị ở nhà cách một tuần hoặc 1-2 tuần đấy, mình lại quay lại tái khám lại xem vết thương của mình như thế nào, phát triển tiến triển thế nào. Được không? Vậy tôi thật sự rất cảm ơn bác sĩ và các y bác sĩ ở đây đã tận tình giúp đỡ tôi từ hôm về đây đến giờ. Mọi người đã chăm sóc tôi rất là chu đáo ạ. Cảm ơn bác sĩ nhiều ạ. Không có gì đâu. Trước khi cậu về, nếu mà cậu cảm thấy đau mọi người cậu cảm thấy nó cứng ấy, thì tôi khuyên cậu là cậu phải đi phục hồi chức năng. Vì cái cổ của cậu đấy là cậu nằm lâu, cậu không cử động, để giờ mình phải tập phục hồi chức năng thì nó mới hết cái cứng cổ nó hết cứng đi mà nó sẽ ổn định lại và mình sẽ dễ xoay. Nếu mà cậu gia đình có điều kiện thì tôi khuyên cậu bây giờ hãy lên phục hồi chức năng sớm sớm. Đó có nhiều cái hệ thống phục hồi chức năng rất tốt hiện đại. Và cứ lên đấy khoảng tuần cậu thấy khác ngay. Sẽ vâng ạ. Nhưng mà tôi nghe nói là chi phí trên đấy khá là cao đó, thì chắc là tôi chưa có điều kiện bác sĩ ạ. Nhưng cảm ơn bác sĩ đã giới thiệu. Không sao, bây giờ không sao hết, đấy là cũng tùy cậu thôi nhé. Thì gia đình nếu mà mình không có kinh phí, không đủ điều kiện thì có thể là mình tự học ở nhà nhé. Tự học ở nhà nhưng mà mình cũng phải đi khám lại và cắt cỏ cho cá ăn xong rồi con. Con về cắt cỏ cho ăn xong rồi để con để cho Ừ. Đó còn ở nhiều ra bây giờ hết tiền nọ hết tiền kia rồi mình chưa nghĩ tiền đấy là sẽ ăn. Nếu con đưa con lên đấy thì anh bảo anh hót này còn vâng.
Anh sắp được về nhưng mà nó cũng chỉ như là đi ra tiền còn lại với nhau thì điện chứ thì nó sao rồi. Không được bây giờ con còn đang bé lắm mà bây giờ con còn đang bé, con chả xin được việc gì làm đâu mà không có làm đâu. Thôi cái việc tiền nong ấy cứ để từ từ cho mẹ tính. Bây giờ không tiền nó lớn con mà có khi làm cũng có được mấy đâu. Thôi cứ để mẹ con phải lo thì thôi cái tiền đấy bây giờ để cho mẹ lo con ạ. Mẹ vào mẹ tính, mẹ vào trong làng trong xóm anh mà mấy xem mẹ tính xem là mẹ vay mượn ở cái chỗ nào. Con ở nhà nhá, ở nhà để là phụ giúp mấy mẹ đi, để cho mẹ đi vào trong làng mẹ xem là có anh em mấy chỗ nào có mẹ vay mượn để lấy tiền mai đóng viện phí cho anh. Để cho mẹ vào nhá. Gặp việc tổ tạo ra ổn định trả lại in cái hồ sơ này được không? Em cảm ơn bác sĩ nhiều ạ. Rồi về nhà cố gắng học luyện tốt rồi là ăn uống đầy đủ cho có sức khỏe. Dạ vâng ạ. Dạ cảm ơn bác sĩ ạ. Để tôi xin về phòng trước ạ. Biết ai đang đi đâu rồi, sao chưa về ăn cơm nữa. Em đi đâu rồi mới về? Dạ em sang gặp bác sĩ anh ạ. Tới em thì khi mình đến anh em ra rồi ăn cơm. Anh vừa đi lấy cơm về rồi này. Anh đã lấy cơm về rồi ạ. Anh em ra đây ăn cơm đúng không? Ở đây hôm nay họ có phát cơm cũng ngon đấy em ạ. Vậy em vừa sang gặp bác sĩ à? Dạ vâng ạ. Bác sĩ vừa gọi em sang để trao đổi với em về vấn đề vết mổ với em đấy anh. Bác sĩ nói làm sao rồi em? Dạ bác sĩ bảo với em là tình hình với em là đã hồi phục khá là tốt đấy. Chỉ trong vòng mấy hôm nữa là em có thể tháo chỉ rồi có thể xuất viện anh ạ. Nhưng mà bác sĩ cũng lưu ý với em là nhiều vấn đề về sau này đấy anh. Bác sĩ cũng lưu ý với em một số vấn đề kiểu là vận động rồi sinh hoạt và thuốc uống các thứ đấy anh. Nói chung là em cũng sắp khỏi rồi nhé. Vậy cũng chúc mừng em nhé. Vậy em cũng sắp được ra viện rồi. Dạ cảm ơn anh ấy. Là chiều nay anh cũng về luôn rồi à? Chiều nay anh về rồi. Nếu mà em có dịp mà được ra viện thì em ghé nhà anh chơi. Em biết địa chỉ nhà anh rồi đấy. Dạ. Khi nào mà em cảm thấy khỏe thì em sẽ ghé qua nhà anh.
Rồi anh em mình ăn cơm nhé. Dạ. Rồi anh em mình ăn cơm. Em không. Hôm nay cũng đông người để lấy cơm từ thiện. Anh Mai cũng ra xếp hàng sớm. Nó được suất cơm cá này. Hôm nay suất cơm có vẻ ngon hơn hôm qua. Em cầm lấy ăn đi. Dạ vâng. Cảm ơn anh nhé. Tại em di chuyển nó cũng hơi khó đấy. Cũng may mà có anh xếp hàng để lấy cơm cho em. Rồi, có gì đâu em. Anh em mình cùng cảnh ngộ làm việc với nhau, giúp đỡ nhau được cái gì thì tốt cái đấy thôi. Dạ. Em ăn đi. Dạ vâng. Anh có ăn. Cơm dạng ST cho đấy em. Ăn cũng ngon. Cơm ngon lắm anh ạ. Cũng may mà đợt này anh em mình gặp được đoàn từ thiện này nên cũng ngày nào cũng có cơm để ăn. Em. Chứ hoàn cảnh của em nhà thì xa mà điều kiện khó khăn ấy. Cũng kiếm được miếng cơm như vậy cũng vất vả lắm nhé. Cái nhà nước mình cũng chăm lo cho đời sống của anh em mình. Dạ. Cũng Dạ vâng. em ăn thêm này. Thôi Ăn anh thêm để lấy sức em ơi. em còn nhiều anh cứ ăn đi. Đưa đây anh lấy cho. Thôi để em ăn nốt. Đây. Em không hết đâu anh ạ, anh cứ ăn đi. Em cứ chịu khó ăn nhiều vào. Dạ vâng. Quan trọng sức khỏe của mình em ạ. Vâng, anh ăn. Em rất còn nhiều. Ăn rồi làm vài hôm nữa về nhà với mẹ